lời kinh sám hối bay xa. Vang lên cung tọa cửa mẫu Huyền Linh, nay con sám hối trì kinh, mong nhờ Phật mẫu từ bi hộ trì. Mình đề cầu sám hối công phu, con thề cố gắng lo tu cho trọn đời. Đàn tràng sám hối kinh thơ, quy tinh cha mẹ Phật trời khai ân. Tu hành cố gắng lập thân, hết đời con nguyện được gần mẹ cha. Chán chán nước mắt chan ngàn hòa, quy tinh Bồ Tát Phật bà là mẹ thân. Đổ cho căn bệnh được an lành, để con cố gắng học tranh chữ tu. Quy tinh Bồ Tát văn ngã thù, dạy con hiểu được nghĩa tu thoát hồn. Ở đời nhiều việc đã môn, chỉ mong tu hành thoát trần linh căn. Số con nghiệp quá nặng quằn, bây giờ tu sửa ăn năn cho mùa màng. Con nguyện thần nguyện giải gian, cầu đức hoàng mẫu cứu vớt hồn thiên. Mẹ ơi dạy bớt lụy phiền, nỡ trần nghiệp quá có yên cái thọ trì. Cúi đầu con thề quy y, đức mẹ chiêu trì từ mẫu cung son. Lời cầu gian điên cung mừng hoàng, mẹ thương mẹ độ cho con đạt thành. Cúi đầu con lại tổ thầy, công ơn thầy tổ tỏ bày giải khuyên. Dạy con tu học làm hiền, dạy con kính trọng tổ tiên ông bà. Dạy con mến mẹ thương cha, dạy con hiểu được dạy đà hiếu ân. Dạy con yêu nước mến dân, dạy con học đạo lập thân sau này. Ơn sâu nghĩa nặng của thầy, bao năm dài dỗ đủ đầy lý ngôn. Thầy thương thầy cứ phần hồn, thầy đổ phân xác và môn bình hoa. Ơn thầy chỉ tựa như che, dạy dỗ nhân quà ăn ở chứ hiền lương. Chẳng thầy con mến con thương, gặp thầy thường thương dạy con biết lòng. Dầu cho biển cạn nấu ngõ mòn, con thề một dạ làm con của thầy. Dẫu rằng thấy cuộc đổi thay, con quyết theo thầy học đạo làm nhân. Từ đây bỏ giận bỏ hờn, bỏ phiền bỏ não bỏ cơn người đời. Thầy thương thầy dạy hết lời, chúng con nhớ mãi trọn đời không quên. Thầy ơi con hứa đáp đền, răng công tu học không quên lời thầy. Xin thầy hộ độ nơi đây, chúng con cúi lại xin thầy chứng cho. Nguyện cầu non lại con lo, sợ rằng thầy bỏ con thầy đi đâu. Nửa đêm nhờ lúc canh thâu, thầy đứng trên đầu phiêu gọi tên con. Bảo rằng con ráng lo tròn, sau này thầy cứu cho con trở về. Khuyên con nhớ kỹ nhớ quê, khuyên con nhớ kỹ lời thề của con. Ngày nay con hứa lo tròn, thầy ơi đừng bỏ chúng con trần miền. Bây giờ con có nhân duyên, được thầy dạy dỗ lên thuyền quân ban. Thầy thương thầy đổ cả nhà, anh em huynh đệ ông bà của con. Bệnh đau thầy cũng lo tròn,
gặp điều xui rủi thì con cũng nhờ ơn thầy không dám làm ngơ, nghĩa thầy mãi mãi con thờ trong tâm. Nguyện cầu nước mắt lâm râm, những lời thầy dạy trong tâm nhớ hoài. Thầy thương con nguyện ăn chay niệm Phật mỗi ngày con được hồi sinh. Giờ này dứt nguyện tâm kinh, lấy cầu tam hối nghĩa tình thâm sâu. Hiện giờ thầy ngờ nơi đâu, chúng con tạm mối lại cầu vấn an. Nguyện cầu đại đức thiên hoàng, thầy về ân chứng giấy gian chốn này. Lại này con lại tổ thầy, thương tình hộ độ nơi đây học bài. Em chùa nam nữ gái trai, cúi đầu đánh lễ đức ngài Quan Âm. Hôm nay con trẻ thiện tâm, tâm thành phụng cung mẹ đây chứng lòng. Kỳ ba cứu khổ của đời hạ nguyên, cứu khổ tâm kinh của các kinh hồn. Hôm nay con trẻ mót mòn, gieo trồng cõi phúc để còn hậu lan. Thừa phần đẹp lâm phàm khai bộ, tà chân kinh cứu khổ chúng tâm. Quần tiên đại hội tam thanh, từ bi tiếp độ ban hành chân kinh. Long qua hội khai hành thiên địa, cuộc đạo quyền đạo loạn càng khôn. Tan thương bể quá nên còn phâm gian ba tiếng vô môn chứ bảo toàn. Cứ tổng diệt trần hoàng điên đạo, chúng sanh linh loạn não hành hung. Tạo ra lắm cuộc hai hùng, tương tàn tương sát vô cùng thảm thương. Loài ác thú nhiều như nhân loài, giống độc trùng giết hại gan chúng tâm. Ruộng vườn nhà cửa tan tành, gây nên lắm cảnh hôi tanh chứ nào nồng. Đức thành lửa cô cùng mọi hương, thương quá giàu tâm đớm khắp phương. Lửa giàu ác hại phi thường, nhân tâm phải chịu tai ương dập dồn. Khâm lê thương phất hồn siêu lạc, tòa dân tâm giờ giạc cái nỗi trôi. Loạn lý công chỗ đứng ngồi, nhân tâm đôi khác bồi hồi cốc thang. Đầu cuối lại ngọc hoàng thượng đế, đấng cha lành chính bệ chứng chi. Mở lòng bác ái từ bi, cứu cho tâm chúng tốt thì nắng tay. Con phụ thục kim ngai còn phát nguyện, quyết một lòng chí nguyện tầm tu. Cha lành hương xót hộ phù, dắt dìu con trẻ đặng chú chứ bao toàn. Đầu cuối lại từ tốn kim màu, đức mẹ hiền xét thấy nội niềm. Từ bi bác ấy cổ tiên, cứu cho con trẻ đắm chìm trần giới. Ba sáu đồng đương hồi nhiễu loạn, chúng tâm linh độ tháng nguy vong. Chỉ thành con nguyện hết lòng, cầu xin kim mẫu nhũ lòng xót thương. Nhiều tai ắt dẫn dương con trẻ, chiêu điện linh đức mẹ dạy nàng. Cho con xa cảnh sầu gian, cứu cho thoát chốt mà lầm mà than chiếc bảo trường. Đầu cuối lại tây phương giáo chủ A Di Đà
Phật tỏ cái từ bi. Mở lòng ban chúc phước dư, Như Lai tế đoạn tay trừ ác tiêu. Thấy hỗn loạn lâm đều chúa chát, bốn tám quyền độ thoát chúng sanh. Từ bi gốc thân còn muốn lành, rước con phàm tục giữa cành liên hoa. Đồng cuối lại thượng tòa lão tổ, đức hồng quân xíu đồ lân căng. Nàng tay trần thế nàng quằn, cầu xin thương để trang bằng hoa khiên. Loài yêu quái trần miền tắc tề, chúng nhân tình lắm quỷ mang. Phép mà màu chiếu diệu mỹ tà, cứ cho con trẻ thoát xa cái khổ sầu. Đầu cuối lại cung đau thái thượng, lòng từ bi vô lượng vô biên. Thần thống bùa phép diệu quyền, cứu con lâm nạn ở miền trần gian. Cầu đau tổ giai nàng sanh chung, đời hạt quân thao túng mị ta. Yêu tinh xuất đồng băng xa, thuật tạp mấy quặc hai mà sanh môn. Đầu cuối là thiên tôn nguyên thủy, đức đại từ đại hỷ mà đại hiền. Phép màu tay chỉ sanh liên, cầu xin giáo chủ cứu yên con trần. Hành quỳnh bất tác thân vàng dư, thái cực đồ kẹt cơ mây. Tiên giang từ trước xuân thu, ân lành ban bố phổ hộ bình yên. Đầu cuối lại thông thiên giáo chủ, cõi thương quyền xin vô lòng thương. Tay nàng con trẻ vấn dương, từ bi tiếp độ dẫn đường chúng sanh. Loại ác thú lòng hành nhiễu hại, chúng nhân tinh kinh hại phi thường. Cứu con thoát cành tay ương, phép lành ban bố an đường trần gian. Đầu cuối lại đức quan âm Phật, đưa tay làm nhẹ phất canh dương. Cam lồ mát diệu phi thường, tính bình dở nắp tay ướng tan đàn. Cầu Phật mau cứu an sanh chung, thập nhị quyền đức dũng từ bi. Cứu con khỏi bước lâm ly, cầu xin Bồ Tát hộ trì ban ơn. Đầu cuối lại lễ sơn thánh mẫu, con hết lòng dòng thấu cầu xin. Cứu con ta chống đau binh, xót thương con trẻ pháp linh cho cứu nàng. Cầu thánh mẫu bảo toàn con dài, mở lòng thương biến cải tình hình. Mặt đời bão pháp chiến tranh, bơm rơi đạn nổ lũy thành ngứa nghiêng. Đầu cuối lại cổ thiên quyền nữ, đức từ bi cải tử hoàng sanh. Lòng con quyết cản chữ thành, từ bi ban bố đến lầm trở che. Lắm tai nạn não nề trần thế, khắp nhân sanh đau kể cái khổ sầu. Quyền công bao phép việc thu, thành tâm con trẻ quyến cầu nương nương. Đầu cuối lại Phật chương Di Lạc, hồi lòng qua Bồ Tát chủ trương. Định phân tội phước hai đường, dắt dìu con trẻ theo phương hướng lành. Đời càng loạn càng không tai biển, con hết lòng cầu quyền Phật chương. Chắc con ta chúng tai ương, từ bi tiếp dẫn phối đường uy dông.
đầu cuối lại tiếng ông Nam Cực. Thiên Thọ Kinh Đại Đức Đại Từ, xót thương nạn giữ tay trừ, cứu cho con trẻ ưu tư trần quà. Khắp thanh chúng làm than đau khổ, cảnh điêu tàn bắt đổ tường xiêu, nạn tay loạn quả dắt diều, cầu xin chữ giáo dắt diều đổ xanh. Đầu cuối lại trường canh thai bạch, tăng phép màu quét sập nạn tai, từ bi thương xuất nhân loài, ra tay cứu đám nhi hài trần gian. Cầu tiên trường khắp nơi ban bố, điển quyền di cứu độ tâm linh, chán hồi lại cảnh thanh bình, trời nghiêu đức thức chúng tâm an lành. Đầu cuối lại được dương quán Phật, thương nhân loài bệnh tật khổ đau, cứu cho thân khỏi ốm sòng, thiên đơn diệu được nhiễm màu tu quy, thành tâm quyền lưu ly Bồ Tát, cứu thế trần bệnh tật lìa thân, nguyện cầu được đáo hồi xuân, xác phàm khỏe mạnh tinh thần an nhiên. Đầu cuối lại trung thiên chân dọ, tu con trần lão khổ đều hiu, mặt đời hành động quy yêu, từ bi thương xót tái tiêu ách mồ. Loài yêu quái hay còn nhiều loạn, chúng sanh linh ta than thiết chi, cầu xin Bắc Đế Âm Thi, cứu cho con trẻ thoát kỳ đảo đen. Đầu cuối lại cái thiên cổ Phật, khi chúng can trời đất đấy gì, cứu con khỏi bước lâm ly, lão đạo chiêu khí mà giải nguy cái hồng trần. Con trần thế vô cùng bi khổ, cánh điêu tàn sụp đổ đều hiu, chúng con đau xót trăm chiều, cầu xin thánh đế thương yêu cái dài nào. Đầu cuối lại chân nhân thay ức, chân linh phù độ tất chúng tâm, tay trần sạch nạn chiến tranh, cứu an lệ thứ ấy bình ấu ca, lòng thành kính con mà cầu nguyện, tính chân nhân tiếp mà dẫn dắt diền, độ con thoát cảnh tiêu điều, cứu cho con trẻ khỏi điều tiếng ương. Đầu cuối lại thập phương chư Phật, thánh tiên thần chính bậc liên qua, độ đời giàu cấp ta bà, cứu cho con trẻ thoát ra xa cái tay nàng. Ba tiên tâm tan quan trần dời, biết lỗi nào về tới quê xưa, nguyện cầu tiên Phật dắt đưa, chỉ đường con trẻ quê xưa mà thằng về. Nam mô Ngọc Hoàng Thượng Đế, xá tội chúng sanh, chích cơn tai biến an lành. Nam mô vô thượng hư không, địa mẫu dưỡng sanh, chỉ báo màn chân kinh. Cúi đầu đảnh lễ mười phương, nguyện cầu mẫu mẹ an khương muôn đời, lại xin Ngọc Đế cha trời diêu trì mẫu mẹ, xin thời chứng minh.
con tội lỗi muôn nghìn. Nay con tạm hối tội tình được mà điêu tan, lại xin tam giáo đạo tràng và làm cổ Phật mà kỳ quan ngã chứ con nhờ. Lâu năm lạc hồ xa vờ, nếu theo chân mẹ cuộc đời an vui. Từ nay đạo lì mến người, sửa tâm tu niệm lâu chùi thành thái. Lại tính bàn cổ sơ khai, dâu thị vô màu mẹ rầy chừng minh. Hồ cho hồn xác nhẹ mình, từ đây tựa đôi giữ gìn mà đạo nhân. Con xinh đẹp dần chưa bỏ hơn, dứt niềm phiền não kéo đơn từ bi. Lại mẹ màu mẹ diêu trì, muốn ngàn tội lỗi mẹ thì thứ tha. Các con tội lỗi hằng hà, nào là lỗi mẹ mà lỗi cha mà lỗi thầy. Lỗi trong huynh đệ hằng ngày, nay con tạm hối tội rầy tiêu tan. Cùng vì ham dựa vào sang, cho nên cực khổ gian nan chỉ đủ điều. Này con phát nguyện mười điều, lại mẹ giải thoát dắt nhiều mà từ bi. Lại mẹ màu mẹ cũng mà ly, con có tội gì tin mẹ là thứ tha. Lại xin từ phụ trời cha, phước lành ban rải con mà lục thông. Từ đây mở trôi mở cổng, quyền con thoát khỏi cánh dòng bào thai. Lại tiên thánh Phật bồng lai, chứng minh nam nữ mà gài trai tới tu hiền. Cầu xin thất tổ cổ nguyện, ông bà cha mẹ mà châu miền, châu miền là Tây Phương. Muôn ngàn cực khổ do xương, tâm con xin nguyện.